luân hồi thọ nghiệp hiện ra, vai vang trọng trách sơn hà bình yên, nạc hồng đất nước trăm miền, phổ quang hội tụ khí thiêng đất trời. Nam mô Sa Bà giáo chủ bản sư Thích Ca Mâu Ni Phật, Nam mô A Di Đà Phật, Nam mô thiện duyên chủ thế độ sinh Di Lặc Tiên Quang Phật, Nam mô thập phương tam thế chư Phật, chư đại Bồ Tát đồng tác chứng minh, Nam mô bản tôn Việt Nam Thái Bình An Lạc vô lượng nhân tâm Phật, Nam mô vạn đạo vạn pháp thiện duyên tế độ quần sinh, Nam mô Tam giáo đồng nguyên Yên Tử Sơn biệt nhất phái, Nam mô hộ pháp chư thiên Bồ Tát Ma Ha Tát. Kính mong Phật lực gia huy tế độ cẩn bạch quang minh ba cõi nguồn ân Phật cực lạc mười phương thiện ác đồng. Nhìn cái đám mây này này và lớp này gọi chặt hơn hai lúc nãy đẹp cực kỳ hỏa. Vâng, đẹp thật đấy.